Chào các bạn đến với kênh của điện thoại số nha. Trên tay mình là con Samsung A52 các bạn. Máy này khách xay làm rớt bể màn hình nè các bạn. Cái này khách nói xe cán lên nên nó vậy nè, nó bể nát luôn. Mình dán keo lại cho nó đỡ vụn nha. Hôm nay mình tiến hành thay màn hình của nó nha các bạn. Máy này mình tháo sẵn nắp lưng ra rồi để tốn thời gian.
nó có một cái miếng dán nên nó hơi trầy nha các bạn. Thế xong rồi giờ mình lột ra luôn là nó sẽ đẹp nha các bạn. Rồi mình đã hoàn thành xong clip hay màn hình con Samsung A52 nha các bạn. Các bạn xem thấy hay thì nhớ like, đăng ký, ủng hộ bên mình nha các bạn. Các bạn có nhu cầu sửa chữa hay là tư vấn gì đó thì liên hệ bên mình nha các bạn. Số điện thoại mình để bên dưới phần mô tả nha các bạn. Rồi các bạn, cảm ơn các bạn nha.